Đúng vậy. Mẹ giúp tôi đúng rồi nữa là 410 cái gạo luôn. 410 lên sao? Thì cách của bạn không về đó các bạn. Lấy đồ rác. 410 cái gạo rồi nó sẽ ra như thế rồi. Không phải là các bạn ra một lần em luôn. Không bảo là hôm nay đựng kẹo. Chứ bảo không được kẹo mà. Quay quay bỏ cha thì cô gái em thì số 2. Không thì nó có 2 đâu. 2. Ui 100 tỷ 90 tỷ này. Nên là 1 triệu luôn. Bạn có tiết kiệm được 50 triệu cơ. Được vừa không? Hả? Mấy cái Tết còn chưa đủ. Khi nào con xin con giữ bằng 5 tiền. Mẹ ơi, nó có 100 tiền lì xì. Con giữ nha. Năm nay cho bỏ lợn. Cái lợn này. Xem Cái lợn vèo. xem hai chị em nay được bao nhiêu tiền. Xong rồi bỏ ra đi. Khi nào làm nhà thì mới ra đếm. Lấy tiền góp tiền làm nhà. Làm nhà nào nha? Mẹ, cái làm gì rồi? Mẹ. Đi rồi. Đừng. Đúng rồi, mẹ đi rồi đấy. Mấy đứa lên lương mà có tiền là mẹ lại cho tiền đổ vào đấy. Lê. Ba đứa mình góp chung. Cái này tiền toàn tiền của mẹ. Có cả tiền của bố à? Bố cho được 1 đồng nào? Bố vay tiền đi. Bố Toàn lấy tiền của mẹ. Chứ làm giữ tiền của bố. Bố đưa quỹ đen hết cho mẹ này thầy. Làm gì có một quỹ đen. Bố làm gì giàu quỹ đen? Mẹ ghi cả 100 vào đây vậy. Cất đi. Như vậy. Thôi. Cắt bố đi rồi, cắt bố đi. Văn. Em yêu ơi, em có làm sao không? Ông ơi, mẹ bảo đây là chiếc bánh mì. Bánh mì dám gì? Ngu đâu không biết được. Có cái thì đừng đi nữa, là mẹ cho các bạn vùng cao đi. Mẹ ơi, mẹ phải mua cái mới cho con.